Catherine, một nhà báo nổi tiếng trong việc vạch trần sự thật, vừa nhận giải thành tựu xuất sắc trong báo chí truyền hình RTS. Dù vậy, cô lại mang một bí mật kinh hoàng đã che giấu suốt 20 năm. Cảnh chuyển đến thầy giáo Brigstock, một giáo viên tận tâm vừa quyết định nghỉ hưu sau 50 năm giảng dạy. Khi ở nhà, ông vô tình tìm thấy chiếc túi cũ của vợ, ông lật xem ảnh con trai Jonathan và bất ngờ nhận ra hình một cô gái quen thuộc. Tôi biết cô là ai. Gần 20 năm trước, trong chuyến du lịch tại Ý, Catherine bất cẩn để con chơi một mình khiến cậu bị sóng cuốn và chính Jonathan đã lao ra cứu sống cậu. Nhưng Jonathan không may qua đời vì đuối nước. Khi bà Nancy đến nhận thi thể con, bà nhận thấy cơ thể không trương phình và có dấu cào cấu, nhưng cảnh sát chỉ giải thích qua loa, ông bà chỉ đành thu dọn hành lý của con trai và trở về. Nỗi đau mất con khiến ông bà sống trong dằn vặt suốt bao năm. Ông không ngờ Catherine lại có liên quan trực tiếp đến cái chết của con trai ông, Jonathan. Lập tức vào phòng vợ, tìm trong ngăn kéo và lấy ra cuốn bản thảo mà bà từng viết cho con trai mình. Jonathan, con trai họ chỉ mới 19 tuổi khi qua đời. Jonathan là một nhiếp ảnh gia tự do, yêu thích du lịch và phiêu lưu. Cậu yêu mẹ sâu sắc và thường hay chụp lén bà. Xem lại những bức ảnh sau khi mất con, bà Nancy dần phát hiện ra sự thật kinh hoàng và đã lặng lẽ viết tất cả vào những trang giấy của mình. 10 năm sau, Catherine gặp lại bà Nancy kể từ lần đầu tiên sau khi Jonathan mất. Bà Nancy không ngừng chất vấn, trách móc Catherine về sự vô tâm ngày đó, đặc biệt khi Catherine đã nói với cảnh sát rằng cô không hề quen biết Jonathan. Giờ đây, ở giai đoạn cuối của căn bệnh ung thư, bà chỉ mong Catherine thừa nhận sự thật, nhưng Catherine vẫn phủ nhận mọi điều. Khi bà Nancy yêu cầu được gặp con trai của cô là Nicholas, Catherine sợ hãi lảng tránh và vội rời đi. Nghĩ đến ông càng tức giận, bà Nancy cũng đã qua đời, không còn điều gì ngăn cản ông thực hiện kế hoạch báo thù. Ánh mắt ông trở nên kiên định, ông đã nghĩ ra cách khiến Catherine phải trả giá. Một ngày đẹp trời, Catherine nhận được một cuốn sách lạ. Khi đọc những dòng mô tả bí mật đen tối của mình, cô rùng mình, ký ức đau đớn ùa về khiến cô buồn nôn và hoảng loạn. Nhận ra có ai đó đang nhắm đến mình, Catherine sợ hãi đến mức ngay lập tức đốt bỏ cuốn sách. Thấy vợ hốt hoảng, chồng cô cố gắng an ủi nhưng chỉ càng làm cô thêm bất an. Trong lúc xúc động, Catherine buột miệng nhắc đến chuyện cũ, nhưng chồng cô chỉ nghĩ rằng đó là xung đột giữa cô và con trai Nicholas. Để bảo vệ gia đình hạnh phúc của mình, Catherine quyết định giữ im lặng, chôn chặt bí mật đầy tội lỗi ấy. Nicholas, con trai Catherine, đã trưởng thành và làm việc tại khu điện máy của một cửa hàng bách hóa. Dù Catherine luôn tìm cách gần gũi con trai, giữa họ vẫn tồn tại một khoảng cách vô hình, không thể phá vỡ. Trong khi đó, thầy Brigstock bắt đầu thực hiện kế hoạch trả thù. Sau khi gửi cuốn sách đến Catherine để khơi gợi nỗi sợ hãi, ông tìm gặp một người bạn cũ, một nhà xuất bản có tầm ảnh hưởng. Đọc xong cuốn sách, bạn ông tỏ ra vô cùng hào hứng và ngỏ ý xuất bản nó ngay lập tức. Trong khi người bạn mơ mộng các thương vụ tương lai, thầy Brigstock chỉ cười, điều ông mong muốn là khiến Catherine phải lộ diện. Bước tiếp theo, ông tiếp cận Nicholas, con trai Catherine. Nhận thấy tính cách nóng vội của Nicholas, ông càng tự tin vào kế hoạch của mình. Ông lén để cuốn sách với dòng chữ gửi Nicholas trên bàn làm việc của cậu. Khi Nicholas tình cờ thấy cuốn sách tại nhà, cậu đã chia sẻ việc cậu đã đọc nó, nhưng phản ứng đầy hoảng hốt của Catherine làm cậu bực bội. Trước những câu hỏi dồn dập của mẹ, Nicholas mất kiên nhẫn, thất vọng thốt lên, đáng đời cô ta, rồi bỏ đi, để lại Catherine chết lặng. Cảm nhận nguy cơ đe dọa gia đình mình, Catherine quyết định bắt đầu điều tra sâu về gia đình của Jonathan. Mặc dù bà Nancy từng nói rằng chồng bà đã chết, nhưng Catherine biết rằng ông Brigstock vẫn còn sống, và cô đã có kế hoạch đối phó với ông. Cô lấy lại sự tự tin và lên lịch hẹn gặp ông Brigstock. Trong khi đó, Brigstock âm thầm chuẩn bị bước tiếp theo. Ông mang những bức ảnh đầy ám ảnh đến văn phòng chồng Catherine, Robert. Khi nhìn thấy các bức ảnh, Robert sững sờ, gương mặt tối sầm. Anh nhanh chóng tìm đến con trai để dò hỏi về kỳ nghỉ hè nhiều năm trước. Nhìn thấy căn phòng bừa bộn ngập mùi khói thuốc, anh cảm thấy bất lực và càng chán ghét vợ mình hơn. Hai người cùng đi ăn tối, nhưng Nicholas không còn nhớ gì về câu chuyện năm ấy. Không thể kiềm chế, Robert quay về và đối chất thẳng thừng với vợ. Chưa kịp giải thích, Catherine đã phải hứng chịu những lời chỉ trích gay gắt. Anh ta cáo buộc cô là người mẹ vô tâm, đã khiến con trai chịu nhiều tổn thương. Catherine cố giải thích nhưng không còn cơ hội để thanh minh. Đêm đó, Robert giận dữ rời khỏi nhà, để lại Catherine trong nỗi bất lực. Ông Brigstock chậm rãi từng bước mở rộng phạm vi kế hoạch. Ông đến các cửa hàng sách, âm thầm thúc đẩy sự hiện diện của cuốn sách. Sau đó, ông đến một quán cà phê mà Jisoo, trợ lý thân cận của Catherine, thường lui tới. Trong cuộc trò chuyện, ông nhận ra ngay bản chất của Jisoo, một kẻ không ngần ngại bán đứng đồng nghiệp vì lợi ích riêng.
Nắm bắt cơ hội, ông khéo léo lôi kéo Jisoo vào câu chuyện về Catherine và gửi tặng cuốn sách của mình cho tất cả các nhân viên trong văn phòng cô. Cuốn sách nhanh chóng lan truyền, mở đầu cho những rắc rối mà Catherine sắp phải đối mặt. Sáng hôm sau, khi Catherine đến công ty, cô nhận ra ánh mắt kỳ lạ của mọi người xung quanh. Jisoo liên tục chất vấn, buộc tội cô can thiệp vào cuộc sống của ông Brigstock, thậm chí còn cô coi ông là một kẻ ấu dâm và ngăn cản việc xuất bản sách. Một cuộc tranh cãi căng thẳng nổ ra và trong lúc không kiềm chế được cơn giận, Catherine đã lỡ tay đánh đồng nghiệp. Hành động này đẩy cô vào nguy cơ bị sa thải. Khi trở về nhà, cô lại đối diện một cú sốc khác. Travis đã thu xếp hành lý, nói với con trai rằng cô phải đi công tác. Catherine cố giải thích nhưng bị Travis cắt lời, lạnh lùng để lại đơn ly hôn và nhẫn cưới. Không còn cách nào khác, Catherine đành trở về tá túc tại nhà mẹ. Catherine nói dối mẹ rằng nhà đang sửa chữa và Travis thì đi công tác xa, mong che giấu biến cố gia đình. Mẹ cô, người luôn yêu thương con gái vô điều kiện, không quá để tâm mà đón cô về với sự ấm áp. Kiệt sức sau chuỗi sự việc dồn dập, Catherine nằm bên mẹ, tâm sự hết mọi chuyện trong lúc bà ngủ say. Dù không biết mẹ có nghe thấy hay không, cô vẫn cảm thấy nhẹ lòng khi không phải đối mặt với sự chỉ trích, chỉ còn lại sự an ủi thầm lặng trong lòng. Trong khi đó, lòng thù hận đã khiến ông Brigstock trở nên điên rồ. Ông lập một tài khoản Instagram lấy tên Jonathan để tiếp cận Nicholas. Rất nhanh, Nicholas bị cuốn vào cuộc trò chuyện với người bạn mới. Họ nói chuyện với nhau ngày đêm và Nicholas luôn cảm thấy hứng thú với người này vì ông Brigstock tỏ ra hiểu biết, luôn đề cao và ngợi khen cậu. Họ dường như rất hợp nhau dù cách xa tuổi tác. Thấy cá đã say mồi, ông liền nhắc đến cuốn sách Người lạ hoàn hảo và muốn biết cảm nghĩ của cậu. Tất nhiên Nicholas rất ác cảm với người phụ nữ trong cuốn sách. Đúng lúc này, Catherine gõ cửa mong muốn ông Brigstock buông tha cho gia đình cô. Cô lo sợ Nicholas sẽ bị cuốn vào những rắc rối liên quan đến quá khứ. Ông Brigstock chỉ lặng lẽ nhìn Catherine rời đi. Đây chưa phải là lúc để gặp cô, ông đang chuẩn bị cho một cú sốc lớn hơn mà Catherine không thể ngờ tới. Dù thấy cậu ta thật đáng thương, ông Brigstock vẫn quyết định ra đòn chí mạng. Ông gửi cho Nicholas tất cả những bức ảnh hư hỏng của mẹ cậu đã chụp trong kỳ nghỉ lễ. Để tăng thêm nỗi đau, ông gợi ý cậu nên đối chiếu với trang sách Người lạ hoàn hảo. Nicholas sốc nặng, cảm giác như mọi thứ xung quanh sụp đổ. Cậu nôn hết tất cả mọi thứ có trong dạ dày. Thói quen hút ma túy trong những lúc chán trường giờ đây không còn đủ sức làm dịu nỗi đau, cậu chỉ muốn quên đi tất cả, tê liệt mọi cảm xúc để thoát khỏi sự thật tàn nhẫn này. Travis sau thời gian dài đau khổ đã tìm gặp ông Brigstock. Anh xin lỗi ông và cũng nói rõ rằng anh không chấp nhận cách Catherine đã làm, mong muốn ông tha thứ. Ông vốn chỉ coi Travis là nhân vật phụ trong câu chuyện này, nhưng khi biết anh ta đã ly hôn Catherine, ông mỉm cười. Điều gì đã khiến Travis quay lưng đối đầu với vợ mình? Hóa ra, kỳ nghỉ lễ gần 20 năm trước chồng cô bận đi công tác nên không thể tham gia. Trong lúc ngắm biển, Jonathan đã tình cờ gặp Catherine. Jonathan là một chàng trai trẻ 19 tuổi đầy sức sống, còn Catherine lại là người phụ nữ từng trải đầy quyến rũ. Hai người nhanh chóng lao vào nhau. Travis là một người chồng tốt nhưng anh lại rất lãnh đạm trong quan hệ vợ chồng. Trong khi vợ anh, Catherine lại là một bậc thầy, Jonathan nhanh chóng đắm chìm trong những kỹ năng điêu luyện của Catherine. Hai người quấn lấy nhau ngày đêm bỏ mặc Nicholas tự chơi một mình. Jonathan thậm chí đã đặt vé máy bay để đến Mỹ cùng cô. Catherine vốn chỉ muốn vui chơi qua đường nên lập tức từ chối. Cô nói cô đã có gia đình nhưng Jonathan mê muội chỉ muốn gần cô. Hai người kết thúc không vui. Catherine đã ngủ quên trên bãi biển. Khi tỉnh dậy, Nicholas đang chơi với ở ngoài biển xa. Nghe tiếng hét, Jonathan vội vàng bơi ra cứu cậu. Tuy nhiên, sức khỏe của cậu đã sa sút sau nhiều ngày, khiến Jonathan nhanh chóng đuối sức giữa dòng nước. Mọi người cuối cùng cũng đưa Nicholas lên bờ an toàn, nhưng khi nhìn quanh, Catherine không thấy Jonathan đâu. Dự cảm không lành dâng lên trong lòng cô. Lúc này, Jonathan đang vẫy vùng giữa biển khơi, kêu cứu. Catherine biết rõ tình huống nguy hiểm nhưng trong lòng cô lại phớt lờ, một phần mong mỏi Jonathan sẽ biến mất khỏi cuộc sống của mình. Khi mọi người phát hiện ra Jonathan và lao ra cứu cậu, nhưng đã quá muộn. Jonathan đã chìm xuống biển. Một người đàn ông đã cố gắng hết sức nhưng chỉ có thể bật khóc. Thấy vậy, Catherine cảm thấy nhẹ nhõm, rời khỏi bãi biển mà không hề ngoái đầu lại. Trong tâm trí cô, sự giải thoát khỏi quá khứ đã đến, nhưng cái giá phải trả thì quá đắt.